Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Vì thấy có rất nhiều bạn yêu cầu nên hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn công thức kem trái bơ của mình. Với món kem từ trái bơ này thì đảm bảo là các bạn sẽ khó có thể tìm được loại kem nào mà mịn và mượt được như vậy. Cũng như công thức kem dừa mình đã giới thiệu thì công thức kem trái bơ hôm nay tiếp tục sẽ đảm bảo cho các bạn thơm ngon, đậm đà vị bơ và không hề bị giăm đá nhé. Nguyên liệu để mình làm như sau. Để kem lên màu xanh đẹp thì mọi người có thể lựa phần xanh của trái bơ dùng. Tuy nhiên nếu muốn tiết kiệm chi phí thì chắc mọi người cũng không cần quá quan trọng việc này đâu. Các nguyên liệu khác thì đều là thành phần thiết yếu để làm kem không bị giăm đá. Vì vậy các bạn không nên thay đổi quá nhiều tỷ lệ các nguyên liệu nhé. Riêng với phần whipping cream thì nhiều bạn có thể muốn dùng topping cream hoặc bột kem. Mình không có điều kiện thử nên sẽ không thể đảm bảo thành quả cho mọi người được. Tuy nhiên theo như kinh nghiệm nhận thấy thì mọi người có thể dùng thay thế được nhé. Gelatin hoặc bột là thành phần giúp cho kem không bị giăm đá. Nếu có điều kiện thì mình khuyến khích mọi người sử dụng gelatin để có kết quả tốt nhất. Cách làm rất đơn giản như sau. Đầu tiên mình sẽ cho phần sữa tươi vào nồi. Sau đó mình cho gelatin vào, ta ngâm khoảng 15 phút cho gelatin nở. Mọi người nếu sử dụng gelatin bột thì ta cũng sẽ rắc bột vào sữa tương tự nhé. Ta sẽ xay phần thịt trái bơ, ta cho vào muối, đường và sữa đặc. Xay nhuyễn. Gelatin trong nồi sữa đã nở thì mình cho lên bếp đun ở lửa nhỏ, khuấy đều cho gelatin tan ra. Sau đó mình đổ phần sữa với gelatin này vào cốc bơ xay. Đánh đều. Vậy là xong. Giờ mình sẽ đánh bông phần kem tươi. Nếu bạn nào không có máy thì có thể đánh bằng tay, hoặc thậm chí mình cũng có thể cho trực tiếp vào hỗn hợp bơ luôn, không cần đánh. Khi đó thì kem sẽ ít xốp hơn nhưng mà vẫn hoàn toàn không bị giăm đá nhé. Ngoài ra nếu bạn nào dùng các loại topping cream đã có sẵn đường thì mình nên bỏ đường cho công thức của mình đi. Khi kem đã bông mềm thì mình cho hỗn hợp bơ vào trộn. Vậy là xong, giờ mình chỉ cần cho hỗn hợp vào khay. Với công thức này thì các bạn cũng có thể cho vào túi để làm kem túi hoặc cho vào các khuôn kem que để làm thành kem que nhé. Mình sẽ để ngăn đá đến khi kem cứng lại. Như các bạn đã thấy là mình có đậy lên mặt kem một lớp màng bọc ni lông sau khi kem tương đối cứng để tránh nước đọng từ tủ lạnh kết tinh ở bề mặt. Kem rất là mát, mịn, dẻo và thơm mùi bơ. Mình chắc chắn là các bạn sẽ thích món kem này. Nếu các bạn thích video thì hãy nhấn nút like và đăng ký kênh của mình nhé. Ấn vào nút chuông nho nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.